Ủa là nhà đó. Ủa cái tự làm cái tiếng thôi ăn luôn. Chưa luôn á. Tôi cho thằng cô ta là ngày nào giờ nào về. Ngồi đây không nước tốt. Chắc có 2-3 ngày nữa về. Ngồi đây ở cà thì nó có làm gì á? Em thiếu gì được. Đây là một là cao su thôi chứ còn cái khác không đấy. Bỏ đây heo gà biết của nó. Trên mạng hay là trên mạng. Lấy đơn vừa ra em lại cho biết. Các bạn nó tốt rồi cũng đam mê chim cây kiển rồi. Dạ, em đây nhiều chứ còn chim cây nữa. Đó thì giờ qua cái này thì kỳ chung lắm rồi. Em có chơi trong cái hồ chim nó tính đô. 10 ngày là một con, 2 con đó. 10 ngày. Tôi thấy có mấy người nó đem chim đi đá tôi qua tao có mấy thằng nó đem chim đi đá rồi đi có đường nai đồ nó có hồ chim là chớp cái hồ chim này. Cái này lửa đây. Tôi họ được chạy đi á, dành được cái đó. Nó đem 3 chiếc xe lửa nó đi chào màu này. Chào màu. Ồ nó đi nó thi đá này, nó đảo không có nhiều thứ đá cùng ngược. Mấy cái con gì anh biết đá thì con than á, than đá thôi. Rồi bây giờ nó đi cái ngày thứ 7 việc rồi đi mình đi câu cá còn nó đi chơi con chim này. Đi ra rồi đi làm rồi. Đi ra đây được. Theo đi chơi trong cơ quan này chứ không. Ủa Nam đang làm bảo vệ cho Nam Nam? Dạ. Trong ngồi đại Nam. Đây lượp cái sao Nam? Hả? Đây lượp à? Đây được. Ủa Nam là có đứa nào có gia đình chứ Nam? 2 đứa có gia đình nha. Còn đang uống là. Vậy là cũng lớn rồi Nam. Nam khỏe lắm hả? Không khỏe. Nam là năm nay chắc khỏe là 50 rồi gì nữa. 54. Có gì dữ á, cái tụi nó Nam là khoảng hơn Nam một bữa là đuổi Nam lên không. Ủa Nam là 64 hả? Đuổi đúng hả? Không phải tuổi nó là nghĩ nó mấy tuổi à? Tên là Anh là 2 trai gái hả? 2 trai anh gái đi ở nhà với thị trấn rồi. Dạ. Cái nhà Mới anh mình đang là từ bữa ra luôn nha. đang là đây mình còn từ đang còn làm với đúng không? Ở đây giờ nó ăn tập cái xe đạp ra để mà đi thành Đi được cái xe đạp. Áo trừ cái xe đạp chậm đá quang anh vừa đi. thì nó ăn làm cái xe đạp lên vui tay đây. Rồi đó là đi thăm cái sụt kèm nó khôi lên tại nó biết là Đây em mới đến này. Bắn đây à? Ở làm đấy đó. Việt Nam ra lên đánh anh. Làm ngay sát nhà này. Dạ. Cả nhà chơi. Dạ. Em giờ đang đi học này, sáng giờ chưa quán luôn. Thấy cái chuyện xăng mà tao làm cái gì á, đã bỏ rồi con chào màu ra con này nó không có bị thật đâu, nó không có tiếng động vật kêu, nó tự nhiên đó là Có một cái tiếng ghê lắm, nó mở nó lên là kêu là thấy con chim dương nổi là vang hết. Anh mở cái tiếng cái con đó nó quá dữ lắm được không? Nó nghe là nó không có yên luôn. ghê à. Cái con này hót, nhưng mà con kia là cái tiếng nó bự, tiếng to lắm, mà tiếng rừng không à. Nhưng mà anh treo này là nó con kia nó hót rồi, nó chỉ con này ép rồi nó kêu. Khi nào nó phẳng, nó 2 con ăn được treo nó không thấy nhau, nó thấy mặt nhau mới chặt, rồi lâu lâu mới cho nó thấy lần được. Chứ mà anh treo để nó nhìn thấy nhau là
Ôi chim nó học tiếng nhau được hả? Dạ, chim con chim cái nói nó học với nhau. Có cái gà đó, đôi khi coi chơi gà con nữa. Anh xét cái con chim nó kè ở kia thôi mà nó chụp chứ nó đâu có nói đâu. Con người mấy con, hai con hả? Thấy con kia cũng chơi vậy á. Mới chuyện con này chim con sao mà cho giọng dữ luôn á. Chim bự lắm. Năm ở trong cái hồi dưới này cái Con chơi chim là cái nó đâu phải nghèo đâu, có chơi đủ cái này. chim này nghèo chơi được đâu, nó ăn hơn nhanh nó mà mẹ nghèo sâu rồi trứng cá quay chưa cậu? Sách con chẳng qua nữa. Sách con chẳng qua đi. Con làm gì thằng ấy đâu? Này con đó đây. Đi xuống kia không có mình gọi luôn cho nó cắm sang em đó sao lấy cây của em thì chọc yếu chiều à chọc được chọc cây trúc anh này chọc rồi cho anh chiều miếng anh chọc cho anh chiều miếng đúng quá nhà có 230 miếng này em nói là chọc phải nuôi ký á anh là đấy không khối còn con nhà con sống á cái con vàng á còn lại đây là nó 7 độ luôn nó nuôi chúng nó luôn nhưng mà để lâu vẫn nuôi tại nuôi nó mình chặt giết nhà để mấy ngày á mấy ngày cái đủ được sao á nó để con cũng được sao á nhưng mà phải còn cái con trứng vàng để hộp bự á còn lại con lắm nó bán một lon về trong nhà đó hai năm ngàn bữa này nó ngàn mua cho gà ăn con mấy chứ tại vì cái kiến Không. hỏi nó Chim sốt nói vậy chứ điện thoại tao mua đi câu cá hoài à. nó không đã sốt rồi nó sốt thường là 35 ngàn Một lon đó là đi mua. trong cái bệnh nó là một lon đó Nó đi mua. 35 ngàn đó Như cái mùa mà chứng kiến là nhiều á là lon 30 ngàn à. Cái mùa này là chứng kiến là nó lon 30, nó lon 50. lúc mà cháu đi chợ cái tổ kiến nó thôi như này rồi Cái trứng kiến nhỏ nó khác rồi. đó là cháu chọn cái đó là cái cành nó sập lên này nó còn một vòng xuống Cái trứng kiến nhỏ này là cái gì đó. Còn cái trứng kiến gì lớn rồi nó là đi câu cá. cây rừng á cây rừng nó bắt rồi ổ kiến nó to như này nè như cái thúng á chứ lắm tầm ổ đó thôi Cái ngoài cái chỗ nó bán trứng kiến bán đồ trứng kiến bán á, cái thâu được cái này. Mày đi cái ngoài đó không về mày lấy cái chỗ cái ngoài đó hay chỗ này đi qua ngoài đó đi hả? Có 20 chỗ á, đi bán á. Hỏi bà cháu hả? Của cậu đây chưa? Mới được có 9 phút à. À đây cúng nữa. Có cây nó nhà không cây. Nhà kia như nhà này là 3 cây này, nhà này là 3 cây này, nhà nó có cây một. Cây này là 3 mẹ đặt lên này, cây không phải. Nào này có lập cây nhiêu. Đó mà. Đâu nó cứng không? Nhưng mà nó chín cái khổ lắm đâu mà cây liền. Cái cây đời chứ. Cây liền sao cây liền thì được, nhưng mà như này là cây đời. Cái này liền là hồi là đặt lên này. Không, thì theo như cây nắp như cây chai này liền đường này như nhà em đặt cây gõ đâu có liền được 3 nhà đâu mà ở đang hộp. Không mà những cây gõ thời xưa là có đó, bây giờ Như đó, gõ mà chưa ít về dài đó. Chai thì đây. Dạ cũng to nhưng mà không chung mấy. Nó là nhiều quá, nhiều dặm á. Nhà thế nào? Không, cái nhà ba gian này. Ba gian nhưng mà dưới ngoài là nhà như thế nào? Anh nhớ về đồ của Biết rồi, xung quanh là gỗ hết, bán gỗ hết, mà không phải là cột tròn. thế thì Cột vuông.
vì em nói đây này, em hỏi anh tại sao nhà có đi thế nào hiểu không? Em bán cùng anh không tính, không quan trọng. Anh xây cũng được. Nhưng cái cơ bản này sao nếu mà nhà mắc nhất ấy, mà bây giờ dân dụng nhất đó, là nhà người Nam, nhà Chữ Đinh. Nhà Chữ Đinh nhé, tức là nhà Chữ Đinh này sao này này. Nhà nó là lúc ngay cái đầu anh này này. Là nó có dưới này nó có 4 cột. Đúng. Đó, tức là vào nhà thì thấy cột Đúng. Đó, đấy là gọi là nhà Chữ 4 Đinh. cột tròn to đây ở dưới đây không thể làm thơ này. Nó cái Không, nhưng mà đấy là nhà nhà ông này là cột tròn, mấy bên kia cột vuông, nhưng cột tròn nó nhỏ chứ không, chứ nó to. Thế thì không có giá anh, không có nhà bây giờ là nhà người Nam nhé. Cái đó là cũng mấy trăm triệu á. Nhà Chữ Đinh nhé, không có. Nhà Chữ Đinh nhé. Anh không, nhà Chữ Đinh nhé. Và một các bạn ở đây cái bây giờ cái nhà đó phải 200. Cái nhà đó là nhà người Nam đó, mà nó bán có hai mấy triệu mà cả cái nhà dưới đây là thêm thấy luôn.